Có rất nhiều tiêu chí để đánh giá một chiếc mũi đẹp. Trong đó chóp mũi đóng vai trò quan trọng đến 70%, còn sống mũi thì chỉ quyết định 30% vẻ đẹp hoàn hảo. Một số trường hợp như mũi hết hay mũi ngắn, nếu mà chỉ dùng sụn nhân tạo để nâng cao sống mũi thì không thể nào giải quyết được vấn đề của chóp mũi, mà chỉ có phương pháp nâng mũi bằng sụn tự thân thì mới cho ra một chiếc mũi hoàn hảo được. Như vậy chúng ta sẽ tìm hiểu về phương pháp nâng mũi bằng sụn tự thân là như thế nào nhé. Chúng ta thường gặp một số dạng mũi xấu như sau: mũi ngắn hết, hay là mũi dài khoằm xuống, hay người ta gọi là mũi kép, hay là chóp mũi to, hay là còn gọi là mũi cà chua. Thì tôi khẳng định rằng chỉ có phương pháp nâng mũi bằng sụn tự thân thì mới có thể giải quyết được vấn đề của chóp mũi trong những trường hợp này. Tại sao tôi có thể khẳng định như vậy? Chúng ta cùng tìm hiểu nhé. Trước tiên chúng ta sẽ tìm hiểu một chiếc mũi đẹp là như thế nào. Thật ra đối với mũi nó cũng có những tỷ lệ tiêu chuẩn riêng. Ví dụ như ở nữ thì độ lài mũi sẽ bắt đầu từ đường ngang dưới chân mày lài xuống. Còn ở nam thì độ lài sẽ bắt đầu từ đường ngang trên chân mày. Và đối với chóp mũi thì chóp mũi phải đủ độ cao, dài và thon gọn, và chắc chắn là nó phải thỏa cái tiêu chuẩn đường mũi miệng cong. Ok, tôi vừa hoàn thành ca mổ và bây giờ quay ra nói chuyện với các bạn tiếp đây. Chúng ta sẽ quay lại vấn đề về chóp mũi ngắn và hết. Thì cơ bản mũi ngắn hay hết là nó bị thiếu sụn. Do đó cách tạo hình đúng đắn là chúng ta sẽ dùng sụn tự thân để ghép vào chóp mũi để kéo dài cho nó đủ, và như vậy nó sẽ rất là an toàn cho da chóp mũi. Liệu rằng những trường hợp đó chúng ta có thể dùng sụn nhân tạo để kéo dài chóp mũi hay không? Tôi nghĩ là hoàn toàn không thể. Thì da chóp mũi sẽ rất là căng, và một thời gian ngắn thôi thì da chóp mũi sẽ bị mỏng dần và có khi lộ cả sụn mũi ra ngoài. Vậy sụn tự thân được lấy từ đâu? Có rất là nhiều bạn thắc mắc về vấn đề này. Để tạo hình một chóp mũi đẹp thì bác sĩ phải thực hiện hai phần. Phần thứ nhất là tạo hình trụ mũi. Phần thứ hai là nâng cao và kéo dài chóp mũi. Thì để tạo hình cái trụ mũi, bác sĩ phải lấy sụn vách ngăn, là cái sụn nằm giữa hai cái lỗ mũi mình. Để kéo dài chóp mũi thì bác sĩ sẽ dùng sụn vành tai, và phải là một bác sĩ có nhiều kinh nghiệm thì mới lấy được cái vách ngăn đủ độ dài và không bị làm rách nát sụn. Và nếu như một số bạn thắc mắc rằng nếu như mình đã làm cái mũi bằng sụn tự thân rồi mà bị hư thì cái bác sĩ sau sẽ không thể sửa chữa được, điều đó có đúng không? Thật ra là nếu như mà mình không còn sụn vách ngăn và sụn vành tai thì bác sĩ vẫn có thể dùng sụn sườn để tạo hình cái mũi lại cho mình một lần nữa. Như vậy sụn vách ngăn là để nâng cao trụ mũi, và sụn vành tai để nâng cao chóp mũi. Các bạn nhớ nhé. Vậy có phải cứ ghép sụn tự thân là sẽ tạo ra một chiếc mũi đẹp hay không? No. Để có một chiếc mũi đẹp phải có vai trò của hai đối tượng. Thứ nhất là bác sĩ thực hiện nâng mũi. Người bác sĩ đó phải hội tụ 3 yếu tố. Thứ nhất là phải hiểu được tỷ lệ một chiếc mũi đẹp là như thế nào. Thứ hai, bác sĩ phải lấy được sụn vách ngăn đủ độ dài và không bị rách nát. Thứ ba, bác sĩ phải ghép sụn cho đúng kỹ thuật. Nếu như kỹ thuật ghép sụn không đúng thì sẽ tạo ra một chiếc mũi bị lỗi. Ví dụ như là lệch trụ mũi, sụp chóp mũi, hai lỗ mũi không đều, hoặc là sẹo co rút chóp mũi. Về phía khách hàng, chính các bạn cũng phải có 3 yếu tố quyết định. Thứ nhất là cấu trúc giải phẫu cơ bản mũi của bạn. Nếu như mà mũi bạn ít da, dáng mũi nhỏ thì không thể nào đạt được một chiếc mũi cao như ý. Thứ hai là phản ứng sưng viêm và lành vết thương. Nếu quá mạnh mẽ thì sẽ dễ tạo ra một chóp mũi bị xơ cứng. Thứ ba, nếu như da đầu mũi của bạn thuộc dạng to, dày thì việc ghép sụn tự thân nâng cao cũng không thể làm da co rút và thon gọn như ý được. Vậy tóm lại,
Chóp mũi là yếu tố quan trọng góp phần tạo ra một chiếc mũi đẹp. Nếu những bạn nào có khiếm khuyết về chóp mũi thì chỉ có phương pháp nâng mũi bằng sụn tự thân mới giải quyết được vấn đề của bạn. Nếu bạn có ý kiến gì khác hãy comment bên dưới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.